tôi ngồi đây đi lên chơi trên Bình Dương cái có bạn xóm nha anh em. bà Hòa, bà tâm sự Gửi bà nói làm sao, bốn này bốn bà nói là cũng con tôi nó có đi học hồng ta, bữa thấy ngoài bàn bi da sáng ra nó tắm con gà tám lực tinh toán thấy nó giàu trong ba, mà trời ơi nó hút cái gì kêu bằng xì xa, ban đêm thì lo cài liền.